Rồi, xin chào tất cả anh em nhé. Hôm nay Máy móc Minh Chí xin giới thiệu với tất cả anh em là mình đã cập nhật gần như là full những cái video, những cái bài viết hay nhất về sửa chữa xe máy để cho anh em tham khảo và nghiên cứu. Thì cách thức nghiên cứu rất là đơn giản thôi. Anh em chỉ cần truy cập vào website là máy móc minh chí.com. Đấy, sau đó là vào phần tin tức. Đó, tất cả những cái tài liệu, video sửa chữa về công nghệ mới nhất sẽ được bên mình là biên soạn và đăng lên cho anh em tham khảo mỗi ngày. Chẳng hạn như là đây anh em có thể nhìn thấy, đây chính là cách mở khóa khẩn cấp của SH1 này, hoặc là cách mở khóa khẩn cấp của Lead này, cách gọi và xóa lỗi thủ công trên xe Honda này, hoạt động của các cảm biến trên xe máy phun xăng điện tử này, rất là nhiều. Ngoài ra là những cái tài liệu video hấp dẫn như là công nghệ sửa chữa mới nhất của A-Blade, hoặc là những cái tài liệu về phun xăng điện tử là đều được bên mình cập nhật ở đây nhá. Kỹ thuật canh nồi lò xo này. Đó. Ngoài ra bên mình cũng đã cập nhật giao diện mobile cho tất cả anh em. Anh em có thể là vào trên website bằng máy tính hoặc là vào lên trên điện thoại của mình. Chỉ cần truy cập vào Google gõ máy móc minh chí.com, sau đó là vào website của bên mình, thì tất tần tật những cái video về sửa chữa xe máy sẽ được bên mình update 24/24. Tất cả những cái video mà hay nhất, tốt nhất, mà là giúp ích cho anh em về cái công việc sửa chữa xe máy. Sắp tới thì bên mình còn làm cả sửa chữa của ô tô nữa. Thành ra là anh em cứ yên tâm, chỉ việc là like page và vào website máy móc minh chí thì bên mình sẽ hỗ trợ cho anh em 100% nhé. Đây, chẳng hạn như mình có thể kích vào một cái đó, nó sẽ có video cho anh em hướng dẫn ngay. Anh em nhìn thấy chưa? Đó. Và sau khi anh em xem xong nhá, ở dưới này còn rất nhiều video. Đấy, các tin mới, các tin cũ để anh em xem nhá. Lúc nào bên mình cũng có sẵn là rất nhiều anh em đang theo dõi. Đây chính là cái số lượng theo dõi, anh em nhìn nhá. Đây. Rất nhiều anh em vẫn đang theo dõi video bài viết của bên mình. Rất là cảm ơn anh em. Và hy vọng là sắp tới thì mình sẽ bổ sung update thật là nhiều bài viết hay hơn nữa để ủng hộ cho anh em, phục vụ cho anh em cái công việc sửa chữa nhé. Cảm ơn anh em đã xem video và hẹn gặp lại anh em ở những cái video sau nhé.